núi tận chân trời đứng nghĩ xa. Gió đều trăng trải nguyệt bao la, êm êm núi biếc xinh như ngọc, và cũng buồn như nỗi nhớ nhà. Thấy núi yêu kiều tưởng núi yên, tha hồ ta mộng cảnh non tiên. Tưởng như núi đẹp là tranh vẽ, nhưng núi không hề đứng thản nhiên. Lá úa cành khô vẫn rụng rồn, lối mòn cỏ mạnh vẫn lên chôn. Chim hôm run rẩy trong tim nhỏ, thỏ sợ giơ tai hứng tiếng ồn. Có lẽ ông Tiều sống giữa cây, đêm nay hồn lạnh đã theo mây. Gió rừng có lẽ tuôn muôn gốc, có lẽ mưa im xối đã đầy. Lẫn với đời quay tôi cứ đi, người ngoài không thấu giữa lòng si. Cũng như xa quá nên ta chỉ thấy núi yên như một tiếng bìa.